Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của KNFit Củ Chi. Hôm nay mình nhận được con Asus K46C, mã men nó là K46CM nha các bạn. Mainboard review 2.0. Hiện trạng của con này là mình kích nguồn, vẫn có nguồn nha các bạn, vẫn ăn dòng, nhưng cái men không hoạt động, ta gọi là có nguồn không hình nha các bạn. Bây giờ đầu mình sẽ cắm nguồn và cho các bạn xem cái dòng của nó nha các bạn, và mình sẽ kiểm tra sơ bộ các nguồn cho các bạn quan sát. Rồi bắt đầu mình cắm nguồn nha các bạn. Rồi các bạn thấy là máy đang dòng rồi, bây giờ bắt đầu mình tiến hành mình kích nguồn nha các bạn. Rồi mình sẽ tiến hành rồi bắt đầu mình tiến hành mình cắm nguồn và đo nha các bạn. Rồi các bạn thấy là máy đang dòng nha các bạn, 0.10 mấy ampe. Rồi mình đo, đây là khu vực 35 nha, có 3V, có 5V, 1.08 nha các bạn, 1.8 và 1.5 có đầy đủ nha các bạn. Rồi mình sẽ đo nguồn CPU. Hiện trạng là cái máy này đang mất nguồn CPU nha các bạn. Đó, cái máy này đang mất nguồn CPU. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành kiểm tra sửa chữa nha các bạn. Ở đây là mình nhận là có kỹ thuật nó đã xử lý ngay khu vực này nha các bạn. Đó, bị cháy nổ và kỹ thuật đã xử lý nè, nạo khoét cái men này nha các bạn. Ở cái dòng này nó đang thiếu nguồn CPU nha các bạn, nó đang mất nguồn CPU, và mình sẽ kiểm tra xem các nguồn nó có đủ chưa. Đa phần là có đủ. Bây giờ mình sẽ kiểm tra tiếp cái nguồn để mình xem cái bao view, mình kiểm tra cái nguồn bus RAM nha các bạn. Đối với cái men này thì nó chạy là nguồn RAM là 1.35 nha các bạn, PC 3L. Thì nguồn bus RAM của nó là 0. Để mình xem có nó 0 mấy nha các bạn, 0.75 nha các bạn, khoảng 0.75. Rồi bây giờ với tiến hành mình sẽ đo là tại vị trí là cái con BU bao nhiêu đây, BU 8003 nha các bạn. Sau khi mình xem vô view thì đây là con BU 8003 nha các bạn. BU 8003. Rồi cái chân BU 8003 thì nó sẽ cho ra hai cái nguồn là 1.35 và 1.5 và 1.5 và 0.75 nha các bạn, theo như bo view. Đấy, nhưng mà đo là 1.5 phải không ta? Đo lại cái coi. Nếu mà 1.5 thì nó ra 0.75 nha các bạn. Còn nếu là 1.35 thì nó ra khoảng 0.6 mấy nha các bạn. Rồi mình sẽ đo lại. Rồi mình sẽ tiến hành mình đo nha các bạn. Đây, các bạn quan sát đồng hồ của mình. Kích nguồn 1.5 nha các bạn. Như vậy là cái nguồn đó sẽ là 0.75 nha các bạn. Tại chân số 2 của BU 8003 nha các bạn. Tại chân số 2 BU 8003
Giờ mình sẽ kiểm tra xem cái nguồn đó nó có chưa. Đây, bây giờ mình xác định được là các bạn thấy là ngay cái tụ này nha các bạn. Đây, cái vị trí này nha các bạn. Đó, chân số 2 nè. Số 2 đây là cái tụ của nguồn 0.75 này nha các bạn. Đó, cái tụ này là của nguồn 0.75. Bây giờ tiến hành mình sẽ đo xem có nguồn chưa nha các bạn, tại vị trí này. Đó là cái tụ BC8307 nha các bạn. BC8307. Rồi mình sẽ đo tại BC8307 nè, các bạn quan sát đồng hồ của mình. BC8307 nha các bạn. Rồi, mình sẽ để đồng hồ vào. Rồi các bạn quan sát mình sẽ kích nguồn nha các bạn. Các bạn quan sát đồng hồ dòng và cái đồng hồ von của mình nha các bạn. Đó, cái main đã hoạt động nhưng mà vẫn không có nguồn bus RAM này nha các bạn. Cái máy này đang bị mất nguồn bus RAM nè. Nguồn von rưỡi có nha các bạn, nhưng mà nguồn bus RAM đã mất rồi nè. Đó, chưa có nguồn bus RAM. Rồi bây giờ tiến hành mình sẽ thay thử trước cái con IC nguồn này nha các bạn. Đây là con RT8207M nha các bạn. Đó, tiến hành mình sẽ thay. Rồi mình sẽ khò nó ra. Rồi sau khi mình thay thế xong cái con IC nha các bạn, bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành mình đo xem vị trí cái nguồn bus RAM có hay không nha các bạn, khoảng 0.70 mấy V nha các bạn. Rồi bắt đầu mình sẽ tiến hành mình cắm nguồn và kích nguồn.
Máy có dòng chạy luôn nha các bạn. Đó, máy có dòng bút luôn. Rồi bây giờ mình sẽ đo. Như vậy là chắc chắn là nó sẽ có nguồn bếp ram nha các bạn. Sau khi mình thay thế IC. Rồi các bạn quan sát đồng hồ của mình nha. Chắc chắn là mình đoán là chắc chắn là sẽ có nguồn thôi. Rồi có 0.7 nha các bạn. Có 0.7V. Rồi ok. Như vậy là mình thấy có dòng chạy luôn nha các bạn. Bây giờ tiến hành mình sẽ gắn vào màn hình, xem máy có xuất hình không nha các bạn. Rồi máy đã xuất hình nha các bạn. Ok. Như vậy là con Asus K46 đã xuất hình nha các bạn. Rồi video chia sẻ của mình đến đây là kết thúc nha các bạn. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.